Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ học tiếng Việt ABC nhé. Nào chúng ta cùng đọc chung với nhau. A, A, A. Con kiến mà leo cành đa, leo phải cành cụt, leo ra leo vào. Con kiến mà leo cành đào, leo phải cành cụt, leo vào leo ra. A, A. Con kiến mà leo cành đa, leo phải cành cụt, leo ra leo vào. Con kiến mà leo cành đào, leo phải cành cụt, leo vào leo ra. A. This poem is about an ant. Con kiến, an ant. An ant that crawls on a banyan tree. It crawls in and it crawls out. Then an ant crawls on a peach tree. It crawls in and it crawls out. So let's read it again together in Vietnamese. Ready? Chữ A, the letter A. Con kiến mà leo cành đa, leo phải cành cụt, leo ra leo vào. Con kiến mà leo cành đào, leo phải cành cụt, leo vào leo ra. A, chữ A. Con kiến, an ant, con kiến. Cành đa, a banyan tree branch. Cành đa, a banyan tree branch. Cành đào, a peach tree branch. Cành đào, a peach tree branch. Cành cụt is a broken branch, a short broken branch. Leo vào, to crawl in. Leo ra, to crawl out. Leo vào, to crawl in. Leo ra, to crawl out. Chữ Á. Chữ Á, the letter A. Ăn một bát cơm, nhớ người cày ruộng. Ăn đĩa rau muống, nhớ người đào ao. Ăn một quả đào, nhớ người vun gốc. Chữ Á, the letter A. Let's read that again. Ăn một bát cơm, nhớ người cày ruộng. Ăn đĩa rau muống, nhớ người đào ao. Ăn một quả đào, nhớ người vun gốc. Á, chữ Á. This poem is about when you eat a bowl of rice, you remember the person who planted the rice. When you eat a plate of vegetables, you remember the person who digs the well and waters the vegetable. And when you eat a peach fruit, you remember the person who planted the roots for the peach tree. So this is a poem about gratefulness and thinking about where all our food comes from and all the hands and hearts that went into growing and planting of all our foods. Bát cơm, a bowl of rice. Ruộng is a farm. Rau muống is a water spinach. Đào ao is to dig a well. Quả đào is a peach fruit. Vun gốc is to plant the roots. Ăn một bát cơm, to eat a bowl of rice. Nhớ người cày ruộng, to remember the person who planted the farm. Ăn đĩa rau muống, to eat a plate of vegetables. Nhớ người đào ao, to remember the person who dug the well. Ăn một quả đào, to eat a peach fruit. Nhớ người vun gốc, to remember the person who planted the roots of the peach tree. Let's read it all in Vietnamese one more time. Á, chữ Á, the letter A. Ăn một bát cơm, nhớ người cày ruộng. Ăn đĩa rau muống, nhớ người đào ao. Ăn một quả đào, nhớ người vun gốc. Á, chữ Á. Ớ, chữ ớ, the letter ớ. Trâu ơi, ta bảo trâu này, trâu ăn cho béo, trâu cày cho sâu. Ở đời khôn khéo chi đâu, chẳng qua cũng chỉ hơn nhau chữ cần. Trâu ơi, ta bảo trâu này, trâu ăn cho béo, trâu cày cho sâu. Ở đời khôn khéo chi đâu, chẳng qua cũng chỉ hơn nhau chữ cần. Ớ, chữ ớ. Ớ, the letter ớ. This poem is about a water buffalo or water ox. Trâu ơi, Mr. Water Ox, ta bảo trâu này, let me tell you. Trâu ăn cho béo, eat, so you get nice and fat. Trâu cày cho sâu, so you can dig really deep. Ở đời khôn khéo chi đâu. The wisest and smartest thing about being alive is chẳng qua cũng chỉ hơn nhau chữ cần. That is, the wisest and smartest person learns to be the most useful to the people around them. Let's read that again. Chữ ớ.
Trâu ơi ta bảo trâu này, trâu ăn cho béo, trâu cày cho sâu. Ở đời khôn khéo chi đâu, chẳng qua cũng chỉ hơn nhau chữ cần. Again, one more time. Chữ the letter Trâu ơi ta bảo trâu này, trâu ăn cho béo, trâu cày cho sâu. Ở đời khôn khéo chi đâu, chẳng qua cũng chỉ hơn nhau chữ cần. Chữ trâu, the ox. Cho béo, to get fat. Cày cho sâu, to dig really deep. Ở đời, living on earth. Khôn khéo, to be smart, to be wise and clever. Chữ cần, to be useful. So grow big, eat a lot, become really useful to the people around you, Mr. Ox. Chữ chữ b, the letter b. Cái bóng là cái bóng bang, khéo sảy khéo sàng cho mẹ bóng nấu cơm. Mẹ bóng đi chợ đằng xa, bóng ra gánh giúp chạy cơn mưa rồng. Cái bóng là cái bóng bang, khéo sảy khéo sàng cho mẹ bóng nấu cơm. Mẹ bóng đi chợ đằng xa, bóng ra gánh giúp chạy cơn mưa rồng. Chữ b, the letter B. This poem is about a child named Bông who runs out to greet his or her mom after their mom came home from the market and to help carry in the basket that's carried over the shoulder. And she's got to be careful because she doesn't want to trip and fall. And they got to hurry home because it's big rain coming down. So they got to go hurry home so that they can cook rice together and have dinner together. So it's a poem about being really useful and helpful and running out when you see someone who needs help and you run out and help them and running home together and working together to cook rice together. Let's read it one more time in Vietnamese together. Chữ b, the letter b. Cái bóng là cái bóng bang, khéo sảy khéo sàng cho mẹ bóng nấu cơm. Mẹ bóng đi chợ đằng xa, bóng ra gánh giúp chạy cơn mưa rồng. Chữ b, the letter b. Chữ g, the letter g. Con cua tám cẳng, nghênh ngang hai càng, đeo chiếc yếm trắng, dạo chơi đồng làng. Chữ g. Con cua tám cẳng, nghênh ngang hai càng, đeo chiếc yếm trắng, dạo chơi đồng làng. Chữ g. A crab with 8 legs and 2 giant claws in the front walks boastfully around. It wears a white bib in the front, and it goes around the town playing and playing. Con cua, a crab, tám cẳng, 8 legs, nghênh ngang, walking around boastfully, and dạo chơi, to go play, đồng làng, on the village and the farm. Con cua tám cẳng, nghênh ngang hai càng, đeo chiếc yếm trắng, dạo chơi đồng làng. Chữ g, the letter C, the letter g. Chữ the letter the. Rung răng rung rẽ, dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời, lạy cậu lạy mợ. Rung răng rung rẽ, dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà thờ, lạy cậu lạy mợ. Chữ the letter the. La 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 la, I'm gonna take these little children to go play. And then in the front of the temple, we go and bow down to our ancestors. La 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 la, zoom zang zoom zẻ is a ha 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 ha, so happy and fun and free. Dắt trẻ đi chơi, to take all the little children with me. Đến ngõ nhà trời, to come to the temple of the village temple. Lạy cậu lạy mợ, to bow down to our ancestors, our fathers and mothers. Let's read that again in Vietnamese. Rung rang rung rẽ, dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời, lạy cậu lạy mợ. Chữ the letter the. Chữ đờ. Đố ai quét sạch lá rừng, đố ai khuyên gió, gió đừng rung cây. Đố ai quét sạch lá rừng, đố ai khuyên gió, gió đừng rung cây. Chữ the letter the.
Đố ai quét sạch lá rừng. This means I dare you. See if you can rake up all the leaves in the forest. Đố ai khuyên gió. I dare you to see if you can counsel the wind. Đừng rung cây. Wind, please stop shaking the trees. Can you do that? Can you rake up all the leaves in the forest? Can you tell the wind to stop blowing on the trees? I dare you. That's what this poem means. Let's read it again in Vietnamese. The, chữ the, the letter the. Đố ai quét sạch lá rừng. Đố ai khuyên gió. Gió đừng rung cây. Đố ai quét sạch lá rừng. Đố ai khuyên gió. Gió đừng rung cây. The, chữ the. E, chữ e. Con chim xe sẻ, nó ăn gạo tẻ, nó hót líu lo, nó ăn hạt ngô, nó kêu lép nhép. E, chữ e. Con chim xe sẻ, nó ăn gạo tẻ, nó hát líu lo, nó ăn hạt ngô, nó kêu lép nhép. E, chữ e, the letter e. This poem is about a sparrow that eats a little rice and it sings liu la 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 la, and then it eats a corn hạt ngô and it calls lep nhep yep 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 yep. So it's about the songs and the sounds that the sparrow makes. Con chim xe sẻ, the sparrow, nó ăn hạt gạo tẻ, it eats the rice. Nó hót liu lo la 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 la. Nó ăn hạt ngô, it eats the corn. Nó kêu lep nhep yep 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 yep. Tip, tip. Can you make those sounds of the birds? La la la, toot toot toot, tip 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 tip. Let's read it again in Vietnamese. E, chữ e. Con chim xe sẻ, nó ăn gạo tẻ, nó hót líu lo, nó ăn hạt ngô, nó kêu lép nhép. E, chữ e. A, chữ A. Nhong nhong nhong, ngựa ông đã về, cắt cỏ bồ đề cho ngựa ông ăn. Nhong nhong nhong, ngựa ông đã về, cắt cỏ bồ đề cho ngựa ông ăn. Nhong nhong nhong, ngựa ông đã về, cắt cỏ bồ đề cho ngựa ông ăn. A, chữ A, the letter A. This poem is about Mr. Horse. Nhong nhong nhong, there's a sound that he makes, tromping home. Ngựa ông đã về, Mr. Horse has returned. Cắt cỏ bồ đề, to cut down the mulberry or the fig tree leaf. Cho ngựa ông ăn, so Mr. Horse can eat it. Let's read it together one more time. Nhong nhong nhong, ngựa ông đã về, cắt cỏ bồ đề cho ngựa ông ăn. A, chữ A. A, chữ A. G, chữ G. G, chữ G. Gánh gánh gồng gồng, gánh sông gánh núi, gánh củi gánh cành, ta chạy cho nhanh về xây nhà bếp. Gánh gánh gồng gồng, gánh sông gánh núi, gánh củi gánh cành, ta chạy cho nhanh về xây nhà bếp. G, chữ G. Gánh means to carry on your shoulder. Gồng means to really struggle. Gánh gánh gồng gồng, carry and struggle. It's very heavy on my shoulders. Gánh sông gánh núi, to carry the rivers, to carry the mountain. Gánh củi gánh cành, to carry the woods and the branches. Ta chạy cho nhanh, to run really fast. Về xây nhà bếp, to go home and build a kitchen. Gánh gánh gồng gồng, gánh sông gánh núi, gánh củi gánh cành, ta chạy cho nhanh về xây nhà bếp. G, chữ G, the letter G. H, H, chữ H. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rút cành tre, nó hét le te. H, chữ H. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rút cành tre, nó hét le te. H, chữ H. This poem is about a bird that loves to sing. Con chim, a bird. Hay hát, loves to sing. Nó hát cành đa, it sings on a banyan tree branch. Nó ra cành trúc, then it goes on a bamboo tree branch. Nó rút cành tre, then it goes on a bamboo branch. Nó hét le te, it calls out, le te, le te, le te. It calls out, le te. H, chữ H. Con chim hay hát, nó hát cành đa, nó ra cành trúc, nó rút cành tre, nó hét le te. Con chim, a bird. Hay hát, loves to sing. Cành đa, a banyan tree branch. Cành trúc, a bamboo branch. Nó hét, it screams. Con chim, a bird. H, chữ H. Chữ Y, chữ Y.
Chi chi chành chành, cái đanh thổi lửa, con ngựa chết chương, ba vương ngũ đế chấp chế đi tìm, u a u ập, đóng sập cửa vào. Chi chi chành chành, cái đanh thổi lửa, con ngựa chết chương, ba vương ngũ đế chấp chế đi tìm, u a u ập, đóng sập cửa vào. Y, chữ Y. This poem is about a game that you play with your palm open and a finger on the other hand. So you can play it with a friend. You leave your palm open and your friend will take a finger and point it to the palm of the hand. And you say this poem. At the end, when you say ooh, ah, ooh, up, you're supposed to shut your hand so that you catch your friend's finger in your palm. And if your friend's finger get caught, then they lose. So you can try it. Chi chi chành chành, cái đanh thổi lửa, con ngựa chết chương, ba vương ngũ đế chấp chế đi tìm, u a u ập, đóng sập cửa vào. Chi chi chành chành, cái đanh thổi lửa, con ngựa chết chương, ba vương ngũ đế chấp chế đi tìm, u a u ập, đóng sập cửa vào. Y, chữ Y. Ca, chữ Ca. Kéo cưa lừa xẻ, ông thợ nào khỏe về ăn cơm vua, ông thợ nào thua về bú tí mẹ. Kéo cưa lừa xẻ, ông thợ nào khỏe về ăn cơm vua, ông thợ nào thua về bú tí mẹ. Ca, chữ Ca. This poem is about a game where two friends will sit on the floor and you will pull each other with two hands, pulling back and forth like a seesaw, back and forth. Whoever wins gets to pull the other person down, and whoever loses is the one falling on the ground. So you can try sitting with your feet towards each other and your hands pulling each other back and forth like a seesaw. Kéo cưa lửa xẻ, ông thợ nào khỏe về ăn cơm vua, ông thợ nào thua về bú tí mẹ. So whoever wins, ông thợ nào khỏe, whoever is strongest and wins, về ăn cơm vua, gets to go home and eats the king's rice. Ông thợ nào thua, whoever is the weakest one, về bú tí mẹ, gets to go home and have to drink the mommy's milk. Ca, chữ Ca. L, chữ L. Lạy trời mưa xuống, lấy nước tôi uống, lấy ruộng tôi cày, lấy đầy bát cơm, lấy khúc cá to. L, chữ L. Lạy trời mưa xuống, lấy nước tôi uống, lấy ruộng tôi cày, lấy đầy bát cơm, lấy khúc cá to. L, chữ L. Lạy trời mưa xuống, that means I'm praying to the sky for rain to come down. Lấy nước tôi uống so that I can have water to drink. Lấy ruộng tôi cày so that I can have a farm so I can work on the farm. Lấy đầy bát cơm so that I can have a big full bowl of rice. Lấy khúc cá to, so water so that I can have fish, a giant big piece of fish to eat. L, chữ L. Lạy trời mưa xuống, lấy nước tôi uống, lấy ruộng tôi cày, lấy đầy bát cơm, lấy khúc cá to. L, chữ L. M, chữ M. Mùng 1 lưỡi chai, mùng 2 lá lúa, mùng 3 câu liêm, mùng 4 lưỡi liềm, mùng 5 liềm giật, mùng 6 thật trăng, 10 rằm trăng náu, 16 trăng treo. M, chữ M. Mùng 1 lưỡi chai, mùng 2 lá lúa, mùng 3 câu liêm, mùng 4 lưỡi liềm, mùng 5 liềm giật, mùng 6 thật trăng, 10 rằm trăng náu, 16 trăng treo. M, chữ M. M, M. This poem is about the phases of the moon. It goes on the 1st, the 2nd, the 3rd, the 4th, the 5th, the 6th, the 10th, and the 15th. And these are all the different sizes of the moon, from a tiny sliver into a full moon that's hanging in the sky. M. Let's read it one more time. M, chữ M. Mùng 1 lưỡi chai, mùng 2 lá lúa, mùng 3 câu liêm, mùng 4 lưỡi liềm, mùng 5 liềm giật, mùng 6 thật trăng, 10 rằm trăng náu, 16 trăng treo. M, chữ M. N, chữ N. Nu na nu nống, đánh trống phất cờ, mở cuộc thi đua, chân ai sạch sẽ, gót đỏ hồng hào, không bẩn tí nào, được vào đánh trống. N, chữ N.
This is a poem to see whose feet is the cleanest. Everyone sits down and then you can sit in a circle with your feet all pointing towards the middle. And you look all around to see whose feet is the cleanest. The one that is the cleanest, you can see the pink skin that's all clean. But everyone else that's dirty has dirt on it. So the one with the pinkest and cleanest feet gets to go in and gets to ring the drum. But everyone else loses because your feet is dirty. Let's read it one more time. Nu na nu nống, đánh trống phất cờ, mở cuộc thi đua, chân ai sạch sẽ, gót đỏ hồng hào, không bẩn tí nào, được vào đánh trống. N, chữ N. O, chữ O. Trời mưa quả dừa vẹo vọ, con ốc nằm co, con tôm đánh đáo, con cò kiếm ăn. O, chữ O. Trời mưa quả dừa vẹo vọ, con ốc nằm co, con tôm đánh đáo, con cò kiếm ăn. O, chữ O. Trời mưa, in the rain, quả dừa vẹo vọ, the coconut is crumpled up. Con ốc nằm co, the snail is curled up. Con tôm đánh đáo, the shrimp jumps around. Con cò kiếm ăn, the crane goes and look for food. Trời mưa, quả dừa vẹo vọ, con ốc nằm co, con tôm đánh đáo, con cò kiếm ăn. O, chữ O. O, chữ O. Lộn cầu vồng, nước trong nước chảy, có cô 17, có chị 13, hai chị em ta ra lộn cầu vồng. O, chữ O. Lộn cầu vồng, nước trong nước chảy, có cô 17, có chị 13, hai chị em ta ra lộn cầu vồng. O, chữ O. O, lộn cầu vồng. This is a game where two people would face each other holding their hands, standing up, and then you'll turn yourself around while keeping your hands held on. And you'll try to turn and flip each other around and around. Lộn cầu vồng means to flip each other around. Nước trong nước chảy, a clean and dirty murky water. Có cô 17, there's a Miss 17. Có chị 13, there's a Miss 13. Hai chị em ta, now you and I together. Ra lộn cầu vồng, let's go play, turning and turning around. Lộn cầu vồng, let's turn ourselves around. O, chữ O. Lộn cầu vồng, nước trong, nước chảy, có cô 17, có chị 13, hai chị em ta ra lộn cầu vồng. O, chữ O. Chữ ơ. Chú cuội ngồi gốc cây đa, để trâu ăn lúa gọi cha ơi ơi. Cha còn cắt cỏ trên trời, mẹ còn cưỡi ngựa đi mời quan viên. Ông thì cầm bút cầm nghiêng, ông thì cầm tiền đi chuộc lá đa. Chữ ơ. Chú cuội ngồi gốc cây đa, Mr. Cuội sits under the banyan tree. Để trâu ăn lúa gọi cha ơi ơi. His ox is out eating the wheat and it's calling for its father. Cha còn cắt cỏ trên trời, but the ox's father is still cutting the grass in the sky. Mẹ còn cưỡi ngựa đi mời quan viên, and the ox's mother is riding a horse looking for a government official, someone who will help her. Ông thì cầm bút cầm nghiêng, and the grandfather is holding onto a brush. Ông thì cầm tiền đi chuộc lá đa, and he's carrying his money so that he can buy back a leaf. This seems like a nonsensical poem, but it's actually referring to a folklore story about Mr. Goi and his wife who were separated. And if you go into the moon at night, you can see Mr. Goi. He's sitting on the tree. The black shades on the moon is Mr. Goi is sitting under a banyan tree. Chữ ơ. Chú cuội ngồi gốc cây đa, để trâu ăn lúa gọi cha ơi ơi. Cha còn cắt cỏ trên trời, mẹ còn cưỡi ngựa đi mời quan viên. Ông thì cầm bút cầm nghiêng, ông thì cầm tiền đi chuộc lá đa. Chữ ơ. Chữ pờ. Hì hà hì hụi, phát bờ phát bụi, cho lau phất cờ, cho trâu ra trận. Chữ pờ. Hì hà hì hụi, phát bờ phát bụi, cho lau phất cờ, cho trâu ra trận. Chữ pờ. Come, let's brush off the dirt and the dust on this flag so that our ox can go out, and fight. Chữ pờ. Hì hà hì hụi, phát bờ phát bụi, cho lau phất cờ, cho trâu ra trận. Chữ pờ. Chữ quờ.
Quạc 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 quạc, con vịt con vạc, có thương em tao thì lội xuống ao bắt ba con ốc. Quạc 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 quạc, con vịt con vạc, có thương em tao thì lội xuống ao bắt ba con ốc. Khua, chữ khua. Quack quack, quack quack, con vịt, con vạc, the duck, có thương em tao, if you love my sister or my brother, thì lội xuống ao, then swim into the pond, bắt ba con ốc, and catch 3 little snails. Quack quack, quack quack, con vịt, con vạc, có thương em tao, thì lội xuống ao, bắt ba con ốc. Khua, chữ khua. R, chữ R. Rì ra, đội nhà đi chơi, gặp khi tối trời, úp nhà lên ngủ, khi mặt trời lú, lại thò đầu ra. R, chữ R. Rì ra, đội nhà đi chơi, gặp khi tối trời, úp nhà lên ngủ, khi mặt trời lú, lại thò đầu ra. R, chữ R. R, rì ra. Đội nhà đi chơi. Here's a turtle. He wears his house and he goes out to play with it. Gặp khi tối trời, when the night falls. Úp nhà lên ngủ. He puts his house over its head and goes to sleep. Khi mặt trời lú, when the sun comes out, lại thò đầu ra, he pokes his head out again. R, chữ R. Rì ra, đội nhà đi chơi. Gặp khi tối trời, úp nhà lên ngủ. Khi mặt trời lú, lại thò đầu ra. R, chữ R. S, chữ sờ. Ông sấm, ông sét, ông hét đùng đùng, ông nổ lung tung, vỡ vung vỡ nồi, vỡ cả bát đĩa nhà tôi. Ông sấm, ông sét, ông hét đùng đùng, ông nổ lung tung, ông vỡ vung vỡ nồi, vỡ cả bát đĩa nhà tôi. Sờ, chữ sờ. Ông sấm, ông sét, Mr. Lightning, Mr. Thunder, ông hét đùng đùng, you yell so loud, boom boom, ông nổ lung tung, and you scream, bang bang, vỡ vung vỡ nồi, breaking all my dishes on my pots, vỡ cả bát đĩa, breaking all my plates, nhà tôi in my house. Sờ, chữ sờ. Ông sấm, ông sét, ông hét đùng đùng, ông nổ lung tung, vỡ vung vỡ nồi, vỡ cả bát đĩa nhà tôi. Sờ, chữ sờ. Tờ, chữ tờ. Tập tồng vông, tay không tay có, tập tồng vó, tay có tay không. Tờ, chữ tờ. Tập tồng vông, tay không tay có, tập tồng vó, tay có tay không. Tờ, chữ tờ. Tập tồng vông, this is a game that you play opening and closing your hands. Tay có tay không, the hand that has it and the hand that don't. Tập tồng vó, tay có tay không. So you're gonna play, guess which hand has the things that you're hiding. Tập tồng vông, tay không tay có, tập tồng vó, tay có tay không. Tờ, chữ tờ. U, chữ U. Bắt chân chữ ngũ, đánh củ khoai lang, hỡi cô nhà hàng cho tôi bát nước. U, chữ U. Bắt chân chữ ngũ, đánh củ khoai lang, hỡi cô nhà hàng cho tôi bát nước. U, chữ U. Bắt chân chữ ngũ, this means just crossing your leg over, one leg over to the other knee. It looks like a number 5. Chữ ngũ is the number 5. Đánh củ khoai lang, it's just an attitude, a nonchalant and happy attitude about life. Hỡi cô nhà hàng, hey, miss, who runs the shop, cho tôi bát nước. Could you give me a cup of water, please? Bắt chân chữ ngũ, đánh củ khoai lang, hỡi cô nhà hàng cho tôi bát nước. U, chữ U. Ư, chữ ư. Bí ngô là cô đậu nành là ăn dưa chuột cậu ruột dưa gang cùng hàng dưa hấu là cậu bí ngô. Ư, chữ ư. Bí ngô là cô đậu nành là ăn dưa chuột cậu ruột dưa gang cùng hàng dưa hấu là cậu bí ngô. Ư, chữ ư. Bí ngô là cô đậu nành. This is a funny poem talking about how all the vegetables are related to each other. Bí ngô is a pumpkin. Là cô is the ant. Đậu nành of the soybean. Đậu nành, the soybean. Là ăn dưa chuột is the brother of the cucumber. Dưa chuột, cậu ruột dưa gan. So the cucumber is the uncle of
the squash. Dưa gang cùng hàng dưa hấu. Dưa gang, the squash, is related to dưa hấu, the watermelon. Dưa hấu là cậu bí ngô, and the watermelon is the uncle of the pumpkin again. Chữ ư. Bí ngô là cô đậu nành. Đậu nành là ăn dưa chuột. Dưa chuột cậu ruột dưa gang cùng hàng dưa hấu. Dưa hấu là cậu bí ngô. Chữ ư. Vờ, chữ vờ. Con voi, cái vòi đi trước. Hai chân trước đi trước, hai chân sau theo sau. Còn cái đuôi đi sau rốt. Tôi xin kể nốt câu chuyện con voi. Vờ, chữ vờ. Con voi, cái vòi đi trước đi trước, hai chân sau theo sau, còn cái đuôi đi sau rốt. Tôi xin kể nốt câu chuyện con voi. Vờ, chữ vờ. Con voi, Mr. Elephant, cái vòi đi trước, his trunk goes first, hai chân trước đi trước, his two front feet goes first, hai chân sau đi theo sau, his two back feet follows after, còn cái đuôi đi sau rốt, his tail comes last. Tôi xin kể nốt, I want to follow, câu chuyện con voi, I want to finish the story of the elephant. Vờ, chữ vờ. Con voi, cái vòi đi trước đi trước, hai chân sau theo sau, còn cái đuôi đi sau rốt. Tôi xin kể nốt câu chuyện con voi. Vờ, chữ vờ. Sờ, chữ sờ. Trong đầm gì đẹp bằng sen, lá xanh bông trắng lại che nhị vàng bông trắng lá xanh, gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Sờ, chữ sờ. Trong đầm, in the swamp, gì đẹp bằng sen, what is more beautiful than a lotus? Lá xanh, the green leaf, bông trắng, the white flower, lại che nhị vàng, and even crowded inside is the yellow pollen. Nhị vàng, the yellow pollen, bông trắng, the white flower, lá xanh, the green leaf, gần bùn, in the swamp, mà chẳng hôi tanh, but it doesn't smell like mùi bùn, the smell of the swamp. You're in the swamp, but you don't smell like the swamp. This poem is talking about someone who is living in a tough circumstance, but they don't get affected by the darkness and the tough circumstances around them. They still bloom and they're still beautiful. Sờ, chữ sờ. Trong đầm gì đẹp bằng sen, lá xanh bông trắng lại che nhị vàng bông trắng lá xanh, gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Sờ, chữ sờ. Y dài. Chuồn bay thấp thì mưa, bay cao thì nắng, bay vừa thì râm. Y dài. Chuồn bay thấp thì mưa, bay cao thì nắng, bay vừa thì râm. Y dài. Chuồn, dragonfly, bay thấp, flies low thì mưa, it means it will rain. Bay cao, to fly high thì nắng, means it will be sunny. Bay vừa, to fly in the middle thì râm, means it will be cloudy. Y dài. Chuồn bay thấp thì mưa, bay cao thì nắng, bay vừa thì râm. Y dài. Nào chúng ta cùng đọc hết A bờ cờ nhé. Let's read all the alphabet together. A, b, g, z, d, e, g, h, i, k, l, m, n, o, p, qu, r, sh, t, u, v, s, y dài. And that's it. We learned all the Vietnamese alphabet. I hope you had a fun time learning with me today, and I'll see you again next time. Chúng ta đã học hết A bờ cờ của tiếng Việt. Mong là các bạn học được vui vẻ. Sẽ hẹn gặp lại lần sau. Xin chào. Bye bye.